Em sẽ chỉ cho mọi người một chỗ, đó là bánh mì xưa. Nói chung món này là lâu đời nhất trong Tân An mình luôn, mà ai cũng biết. Đó, đây là con đường Nguyễn Du Trực, mọi người đi một chút là sẽ tới gặp hát nha. Đây, mình kéo xe ở đây nha mọi người. Nè, cô bán là đầu giờ chiều từ lúc 2 đến 3 giờ. Em thấy khẩu vị của em là ăn ở đây lâu rồi, chứ em quen chỗ này rồi nha mọi người. Đó, chỉ có 20k thôi đó nha. Mà em thấy món nào ê hề đến đâu ê hề đến đó, nước sốt đông kẹo luôn nha mọi người. Món ở đây là cô bán lâu, ở đây là lâu nhất trong Tân An mình luôn á. Ê hề luôn nha mọi người, có đồ chua, có chả lụa, có rau răm nha.